đây là chương trình bắn pháo hoa kỷ niệm ngày của nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Đó chính là ngày 2/9 vào lúc 14 giờ của trường Ba Đình, chủ tịch Hồ Chí Minh tuyên ngôn khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Đó